Bạn biết không, tình yêu hoàn hảo ấy, nó không phải là không bao giờ có những ngày cãi nhau, không bao giờ có những ngày rời xa, hay là không bao giờ có những ngày tiêu cực, mà là sau những ngày đó, cả hai vẫn còn yêu, vẫn còn thương, vẫn còn trân trọng nhau, để hướng tới những cái ngày mai hạnh phúc hơn. Có nhiều khi gặp được một người ưng ý ấy, trái tim của mình bảo là yêu đi, nhưng rồi mình cũng đâu có dám yêu, vì não của mình á, nó sợ mình buồn, mình đau, mình tủi thân. Nhưng mà mình quên mất tiêu là chả có một cái tình yêu nào được xây dựng dựa trên một cái màu hồng cả. Tới mặt trăng, muốn gặp những vì sao cũng phải chờ nửa ngày biến mất. Thì làm sao người trần như chúng ta lại có thể hạnh phúc được nếu không trải qua những ngày chông gai, đúng không? Nhiều người hay hỏi mình là: anh ơi, tụi em yêu nhau nhưng mà hay cãi nhau nhiều lắm, vậy thì có thể ở bên nhau được không? Mình lúc ấy sẽ thường hỏi lại là: sau những lần cãi, hai đứa có ôm nhau không? Có vì nhau mà quên đi chuyện cũ không? Có yêu thương lại không? Và nhất là có cái cảm giác tội lỗi vì đã làm cho người kia tổn thương không? Nếu có thì đó là một tình yêu, một tình yêu rất bình thường và dịu êm như bao tình yêu khác. Cũng có những cặp có khi cả đời yêu chỉ cãi nhau đúng một lần, và chính lần đó là lần chia tay mãi mãi. Và lẽ người ta nói ở bên nhau những ngày ngọt ngào thì dễ, còn ở lại với nhau sau những cái ngày cay đắng mới là khó. Ngọt ngào nhiều quá đôi khi khiến cho chúng ta mất đi những cái kháng thể với đau đớn lứa đôi, khiến cho những cái ngày mưa rào nhưng mà mình lại thấy như là cả bão giông ùa về, và vô tình lại bỏ rơi một người, bỏ rơi một cái mối tình đáng lẽ ra là nên duyên. Nói như thế không phải là cãi nhau nhiều mới tốt, mà là để nhắc nhở nhau rằng là cãi cũng được nhưng đừng có thù ghét, dỗi cũng được nhưng đừng nói chia tay. Bởi vậy người ta mới bảo là tình yêu luôn luôn cần sự cố gắng. Sự cố gắng nghe thì có vẻ phức tạp đúng không, nhưng thật ra nó chỉ gói gọn trong một cái việc duy nhất thôi, đó là đừng buông tay nhau ra sau tất cả những biến cố.